Rồi, hello. Hôm nay shop 98 lại xin chào toàn thể các anh em nhé. Hôm nay tiếp tục shop vừa mới về, coi như là thêm hàng cạm chuột nha anh em nhé. Đấy, mẫu cạm 9 phân này, chất lượng thép thì khá là ok. Để mà nói thì là anh em đánh thì khá là được đấy. 100% là sẽ không chạy được đi đâu nha anh em nhé. Đấy các anh em ạ. Về cách thức mà dùng chắc là khá là nhiều anh em đều đã biết rồi. Đây, mình chỉ cần thấy một tay mình ấn này. Đấy, và khi anh em nhìn cái chất lượng nó khít này, nên là anh em cứ yên tâm, đã thò chân vào đây rồi thì không có ra được đâu nhá. Đây này. Rồi mà chạy được. Đây, mình ấn cho các anh em xem. Đấy, một tay mình ấn cũng được. Đấy, anh em nhìn theo. Rồi, anh em nào có nhu cầu về cái cạm chuột 9 phân này, anh em chỉ việc alo theo số điện thoại của mình, liên hệ mà mình để dưới góc màn hình, hoặc anh em có thể truy cập trực tiếp vào Zalo để được miễn phí tư vấn nha anh em nhé, đặt hàng. Mình cũng xin nói sơ qua một chút về cái phương thức thanh toán và nhận hàng ở bên mình. Bên mình sẽ gửi qua đường bưu điện. Anh em nhận hàng, kiểm tra hàng trước khi thanh toán tiền cho mình. Đúng hàng, đúng mẫu, anh em kiểm tra rồi ok. Cho nên anh em hoàn toàn yên tâm